Đây là bữa ăn đặc biệt trong khu ổ chuột Kibera, khu ổ chuột lớn thứ 3 thế giới. Khoai đã được mọi người ở nơi đây nấu cho rất nhiều món ăn ngon và lạ. Nguyên một cái bữa ăn lớn cho đông người nhưng mà chỉ nấu trong cái khu bếp nhỏ xíu trong một ngôi nhà chưa tới 10 mét vuông. Và đây được gọi là ngôi nhà khang trang hơn phần lớn những ngôi nhà ở trong khu ổ chuột Kibera này. Để tới được ngôi nhà này, chúng ta phải băng qua cả một khu Kibera rộng lớn cùng những bãi rác khổng lồ và những con hẻm sâu, nhỏ, những con đường móc nối với nhau giống như là một mê cung. Thật sự nếu không có người bản địa dẫn đi, chúng ta rất dễ dàng bị lạc giữa những cái căn nhà giống nhau như vậy. Giờ thì Khoai lang thang xin mời mọi người đồng hành cùng Khoai. Chúng ta cùng nhau khám phá tiếp cuộc sống của người dân Kenya, đặc biệt là ở khu ổ chuột Kibera nha. This very ngon. Kibera, Kenya. Chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Khoai đang đứng đây để đợi mấy anh hôm qua ở trong khu Kibera ra đón Khoai, và hôm nay chúng ta sẽ có một cái ngày đi khám phá nguyên một cái khu Kibera rộng lớn. Nhưng mà trước tiên chúng ta sẽ ăn sáng, ăn trưa bằng một món ăn rất đặc biệt, trứng dồn salad cà chua ở phía trong. Cái trứng sẽ được lột vỏ ra, xong rồi anh có một cái loại salad từ cà chua, hành tím và ngò. Anh sẽ chẻ cái trứng ra và múc salad này kẹp cho chính giữa. Thêm một xíu muối tiêu lên nữa. Khoai sang thử nha. Trứng luộc bình thường thôi, nhưng mà có cái salad cà chua, chua chua, thơm thơm hành tím và có cái muối tiêu rắc lên trên nữa. Ăn chung như vậy đỡ ngán hơn nhiều lắm. Ngon mọi người ơi. 30 shilling là cỡ 5.500 6.000 tiền Việt Nam mình. Và cả xúc xích, người ta cũng bỏ cái salad cà chua vô trong chính giữa cái xúc xích luôn. Phải cẩn thận chứ không nó bị rớt cà chua ra ngoài. Xúc xích xông khói, có cái mùi khói thoang thoảng. Ăn với cái cà chua, nói chung là cái ăn với trứng Khoai thích hơn. Tại vì cảm giác đó là nó tươi mới hơn, còn cái xúc xích này nó sẽ cảm giác như là đồ muối, đồ xông khói á. Thì mình ăn mình thấy nó giống như là mình đang ăn một cái món ăn sáng trong một khách sạn mà kiểu mẫu á. Người ta sẽ cho mình một cái xúc xích, xong rồi cho mấy miếng cà chua ăn chung xúc xích đó. Giống như ngày hôm qua, mấy anh đó lại tới trễ nữa rồi mọi người. Đứng đây đợi thêm chút thì Khoai thấy ảnh bắt đầu làm luôn cả cái salad cà chua. Không cần thớt gì hết, chỉ cần một con dao và đôi bàn tay của mình, ảnh có thể cắt cà chua nhỏ ra. Và khắp các ngã tư ở Kenya, chúng ta có thể nhìn thấy những cái xe bán đồ ăn sáng như vậy. Một cái tủ hấp hơi nước, hấp trứng, xúc xích và chapati trong đó, luôn nóng hổi để chờ đợi khách tới ăn sáng. Giờ thì Snyder và anh Samoy đã đến và đón Khoai. Chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào trong trung tâm của khu ổ chuột Kibera. Khu ổ chuột được mệnh danh là lớn thứ 3 thế giới. Ngày hôm nay là ngày thứ 2 ở khu này rồi. Bây giờ là buổi chiều rồi. Và Khoai đang đi qua một cái con đường ở trong cái khu Kibera này. Mọi người sẽ nhìn thấy giống như một cái đường mòn, đường đất người ta đi nhiều nó thành đường thôi. Và nước thải đang chảy khắp nơi giữa đường. Những căn nhà trong cái khu Kibera này rất là nhỏ và không có nhà vệ sinh ở bên trong. Cho nên nếu muốn đi giải quyết tâm sự thì bắt buộc là phải đi ra cái khu nhà vệ sinh chung này để mà làm. Nhà vệ sinh này sẽ mở cửa vào lúc sáng sớm và đóng cửa vào lúc 10 giờ tối. Cho nên nếu sau 10 giờ tối mà mọi người có muốn đi vệ sinh thì phải nhịn, phải đi ngủ hoặc là tìm một cách nào khác, chứ không thể nào có chỗ nào để đi vệ sinh được. Đó cũng là một cái vấn nạn ở đây. Và mỗi lần đi vệ sinh chúng ta sẽ phải trả tiền mọi người. Đi tiểu, đi nặng thì trả tiền khác. Còn tắm nước lạnh thì là trả tiền kiểu khác. Còn tắm nước nóng thì sẽ trả tiền kiểu khác. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy có một cái nhà vệ sinh công cộng khác. Của một cái tổ chức Caro Foundation. Và có 2 cái nhà vệ sinh ở đây và một cái chỗ để tắm ở đây. Mỗi lần tắm là 10 shilling. Và mỗi lần mà đi vệ sinh bình thường là 5 shilling, người ta có để giá trên cửa này. 10 là chưa có nước nóng nha. Nước nóng là giá cao hơn nha. Và 10 giờ tối đóng cửa. Và tương tự như nhà vệ sinh công cộng thì những cái nơi mà lấy nước sạch công cộng như vậy cũng rất phổ biến ở trong khu Kibera. Cỡ 1-2 cây số sẽ có một cái khu vực như vậy để bà con có thể tới đây để mà lấy nước. Một cái can nước đầy vậy là giá khoảng 10 shilling, cỡ 2.000 tiền Việt Nam mình.
Những cái khu mà chứa nước sạch hoặc là nhà vệ sinh như vậy sẽ nằm rải rác trong khu Kibera để mà người dân có thể đến đó lấy nước hoặc là đến đó đi vệ sinh. Nhà ở đây thì chủ yếu sẽ là nhà vách đất và vách tôn phế liệu như vậy mọi người. Vách đất là nhà còn kiên cố, chứ còn những cái vách tôn này mọi người sẽ nhìn thấy này, nó cũ lắm rồi và nó được giá từ những cái miếng tôn cũ. Thậm chí bên kia nó còn không có giống một cái bức tường bình thường luôn. Phía bên kia mọi người có thể nhìn thấy là những cái tấm tôn người ta xếp tạm lên để mà ở. Rất nhiều những căn nhà ở đây như vậy. Đây là một cái tiệm tạp hóa nhỏ. Vâng. We just look for that. Sau cái giờ một đứa ăn đi. Rồi, bạn cái câu chuyện. Chứ có, chắc là có. Mambo. Mambo. Bo. Bo. Mambo. Bắp chính là một trong những cái lương thực chính ở đây nên mọi người sẽ nhìn thấy bắp khắp nơi trên đường. Người ta phơi bắp, người ta xay nhuyễn bắp ra để làm những cái món ăn truyền thống. Tối nay chúng ta sẽ cùng nhau ăn một cái món truyền thống ở nhà của anh Sammy, đó chính là ugali. Ugali là một cái món giống như là mèn mén ở Việt Nam mình. What's your name? I'm Kevin. Kevin. Là anh Kevin. Bạn của anh Sammy. Nice to meet you. Yeah, thank you. Tất nhiên là trong khu này cũng sẽ có những cái ngôi nhà kiên cố như vậy. Nhưng mà những ngôi nhà này là phần nhỏ thôi mọi người. Đây một cái ngôi nhà đặc trưng ở đây, vách bằng đất. Và mọi người sẽ thấy đất này nó cũng có xen lẫn những cái bịch ni lông, những cái rác ở trong đất. Hệ thống nước thải thường của những căn nhà nó sẽ như vậy. Nó sẽ từ trong đó, từ phía trong đây chảy ra và đổ ra phần cống chung ở đây, và nó sẽ chảy dọc khắp nơi khu Kibera này. Khi mà mình đi bộ như vậy mình có thể ngửi được mùi nước thải rất là rõ ràng. Tiệm tạp hóa ở đây mọi người sẽ nhìn thấy người ta kính cổng cao tường nha. Mọi người sẽ nhìn thấy phía trên chúng ta có hai cái đường ống dài lắm. Nó dài và đi xuyên vô cái khu Kibera trong đó. Rồi xong nó sẽ chạy thẳng qua bên đây và đi xuyên suốt, chéo qua chéo lại. Đố mọi người đó là cái gì? Đó chính là cái đường ống cấp nước cho khu vực này. Và thay vì đi ngầm giống như ở Việt Nam mình thì người ta đi ở phía trên cao. Khoai nghĩ có thể là do chi phí giải phóng mặt bằng hoặc chi phí đi ngầm ở dưới nó sẽ cao hơn và sẽ gặp nhiều khó khăn hơn do nhà cửa người ta san sát mà. Cho nên là cái đường ống nó sẽ đi trên trời như vậy. Đó là cái đường ống mà cấp nước cho những cái nhà vệ sinh công cộng đó mọi người. Chứ người dân ở đây không có cái hệ thống cấp nước trong nhà đâu nha. Chỉ một số ít người dân nằm ở những cái con đường lớn, những trục đường lớn này thì họ có thể tiếp cận được với lại nước máy hoặc là với điện. Còn những người dân ở phía trong là hầu như không được tiếp cận với nước và điện. Cũng có thể có điện sử dụng nhưng mà điện theo kiểu là điện đấu nối giống như nhà trọ nha mọi người. Người ta sẽ đấu nối từ những cái nhà khác và sẽ trả tiền khoán. Ở đây người ta bán than, tại vì người dân ở đây không phải ai cũng có bếp ga nên người ta sẽ dùng than để nấu ăn. Mọi người thấy mấy em nhỏ ở đây đang mặc đồng phục á, là tại vì đang giờ đi học. Ở trong đây cũng có một cái ngôi trường để dạy cho mấy đứa nhỏ ở đây. Mambos. Uma fainha. Thank you.
Mọi người sẽ nhìn thấy cái con đường này nó băng ngang qua một bãi rác lớn luôn. Bãi rác lớn lắm. Để Khoai đứng ở đây mọi người nhìn. Một bãi rác khổng lồ. Và từ đây chúng ta có thể đi qua bên kia, chính là một cái đường ray xe lửa. Đó là một cái con đường mà tuyến đường huyết mạch của bà con ở đây để đi lại. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy được một nơi rất quan trọng. Mình có thể phóng tầm mắt ra xa và thấy được khu Kibera ở phía trên cao. Rất là nhiều những cái mái nhà nhỏ nhỏ đằng kia. Nguyên một cái con đường sắt. Lâu lâu thì tàu lửa chạy qua thì mình né thôi. Còn nếu bình thường thì mọi người vẫn cứ đi trên cái con đường ray này. Ở đây Khoai thấy có một cái điều đặc biệt á, là Khoai thấy có một cái cây trụ và người ta có lắp những cái đèn cao áp ở đây. Những cái đèn cao áp ngay giữa cái trung tâm ổ chuột Kibera. Không biết là vì vấn đề gì. Dạ, thank you. Có thể là để kiểm soát cái khu ổ chuột này hay sao? Kiểu giống như là lỡ có bạo loạn hay vấn đề gì đó thì người ta sẽ bật cái đèn cao áp này lên để thắp sáng cả khu này. Hoặc là có thể là dùng cái đèn đó làm cho cái khu này sáng sủa hơn, bớt những cái tệ nạn hơn chẳng hạn. Mọi người sẽ thấy cẩn thận nha, bước vào cái lọt á. Yeah, in the night. Yeah, in the night. Provided by the government. Yeah, it was provided by the government, but I don't know if right now they're working. Oh, why they need the light in the night? At Oh. least because it is very dark. Very dark in the night. Yeah, and also Yes. for security purposes. Yes. Yeah, but some people will use that darkness Yeah. to torture some people. Yeah. Khoai hỏi bạn Snyder thì bạn nói cũng không rõ cái đèn nó để làm gì, nhưng mà nó đã giúp thắp sáng khu Kibera này để giúp cho nó an ninh hơn, trật tự hơn và đỡ những cái tệ nạn hơn. Mấy em nhỏ thì đang đi học. Hi. Hi. Và người ta chăn thả những con dê ở trên những cái bãi rác này mọi người, nhiều dê lắm. Và có cả những người ta đi lụm những cái rác mà còn sử dụng được, hoặc là những chai nhựa để mà đem bán kiếm tiền. Trước khi đến nhà của Samoa thì Snyder dẫn Khoai đi vô trong một cái nơi làm chế tác mỹ nghệ. Người ta làm rất nhiều những đồ thủ công từ những cái vật liệu tái chế thu gom được trong những cái bãi rác, hoặc là những cái đồ bỏ đi trong khu Kibera này. Ở đây người ta đang làm những cái đồ thủ công mỹ nghệ mọi người, Mambo. Ở đây người ta sẽ thu gom mấy cái xương ống của dê nè, của bò nè, để mà đem về làm đồ thủ công mỹ nghệ. Hoặc là thu gom mấy cái ổ khóa mà rỉ sét rồi không xài được nữa, hoặc là những cái vật dụng bỏ đi đem về đây, nó sẽ có một cái cuộc đời thứ hai. Nhưng mà ngày hôm nay Khoai rất là xui vì buổi này là không phải là cái buổi mà mọi người làm chế tác nhiều, không có coi được người ta làm mấy cái đồ mỹ nghệ từ xương, tại Khoai tò mò cái đó lắm luôn. Nhưng không sao, mình vô coi cái khu vực trưng bày của ảnh cũng được. Yeah, the change on the bracelet. You can have a shoes. Yeah. Yeah. What do you think? Choose what you think is when you wear it's beautiful. Yeah. For the What woman, is suited you for the woman. Me, Yes. your opinion. Mm. Đang nhờ bạn này, bạn lựa vô một món đồ mà nghĩ là phụ nữ sẽ thích mọi người. Đây là được làm từ xương động vật. Hôm nay thì Khoai không có coi được cái công đoạn sản xuất xương. Bạn đang lựa. Khúc này á thì Khoai giả bộ là Khoai mua cái này để tặng bạn bè của Khoai, nên là nhờ Snyder lựa giúp món nào đó mà Snyder nghĩ là con gái sẽ thích. Nên là Snyder cũng nhiệt tình lắm, lựa tới, lựa lui, lựa xuôi, lựa ngược. Này làm từ gỗ nè, này làm từ xương nè. Nhìn mấy cái trang sức này, Khoai không nghĩ nó làm từ xương bỏ đi luôn á. Tiếc thiệt sự, tại vì mình không được tận mắt chứng kiến cái quy trình mà người ta mài xương, ngâm xương, xử lý xương để làm ra mấy cái loại trang sức này. Và đây chính là kết quả. Snyder nói cái vòng tay này là thấy ưng mắt nhất, chắc là mấy chị em phụ nữ sẽ thích nhất. 1000. For you. This is a gift for you. thank you. Achante. Achante. Tính mua một vài món đồ về cho mẹ với là bạn bè Việt Nam, nhưng mà mọi người sẽ nhìn thấy á, mấy cái trang sức ở đây người ta làm nó cũng khá là cá tính á, cho nên là ai mà muốn mang những cái đó thì
đã Khoa nghĩ là phải biết phối đồ quần áo này nọ, trang phục cho phù hợp, nên là thôi mình chỉ mua một món quà tặng cho Snyder. Did you like this gift? Yeah. Yeah. Dễ thương. Bây giờ là cỡ khoảng 4 giờ mấy chiều và mọi người sẽ thấy trên đường có rất nhiều người đang đi bộ. Và Khoai đang đi bộ tới nhà của anh Samoy. I'm not Chinese. I'm Vietnamese. Vietnam. Come on, let's go. Bạn cứ tưởng mình là Trung Quốc hoài. Chúng ta sẽ cùng nhau tới nhà của anh Samoy và chúng ta sẽ có một bữa tối rất là ngon lành ở đó. Mọi người đi với Khoai nha. Rời khỏi trục đường chính, chúng ta sẽ quẹo vô một con hẻm và quẹo vô một con hẻm nhỏ hơn nữa. Con hẻm này chỉ vừa đủ một người đi bộ qua và nó cũng hơi tối nha. Anh đang kẹt việc một xíu nên là Khoai sẽ về nhà để đợi anh trước. Tối nay chúng ta sẽ có một bữa ăn tối ở đây. Đường đi vô nhà ảnh nhỏ nhỏ và đi qua mấy cái con hẻm. Ồ, tới rồi hay sao á? Và đây là mái nhà của nhà bên cạnh. Thấp trũng à. Ô đi. Chưa phải nhà này, đi tiếp nhà trên đây nữa. Cái anh này là đồng nghiệp của anh Samoy và anh dẫn Khoai đi vô nhà anh Samoy trước. Anh Samoy thì anh kẹt ngay chỗ lớp học hồi nãy. Hi. You're welcome. Hello. Có mẹ trên tàu kìa. Oh, You're welcome. thank you so much. Hello. Oh, get inside. Yeah. Don't you move your shoes. It's Just okay. enter. Yeah. Just enter. Dạ. Chị nói không cởi giày luôn. Yeah. Hi. Meeting you, I'm Levin. Are you Samoy wife? I am Sammy's wife. Yeah. Nice to meet you. Guys, Yeah. you're welcome. I will see you. Yes. Ngồi. Chúng ta sẽ ngồi đây và đợi Samoy về. Đây là nhà của ảnh, bề ngang chắc cỡ 2 mét và bề có một cái phòng khách nhỏ ở đây. Là con gái của anh Samoy. Thật ra cái nhà của Samoy là cũng là một cái dạng nhà rộng so với những cái ngôi nhà khác trong khu ổ chuột mọi người. Vì những căn nhà khác người ta nói là chỉ có một phòng duy nhất, giống như một cái nhà trọ tầm 10 mét vuông vậy đó. Và cái nhà này nó đã có một cái phòng khách như vậy là nó đã thuận lợi, tiện lợi nhiều hơn so với những căn nhà khác rồi. Sugar cane. Nimepata kwa ofisi. Mambo kwa poa mamako. Theo như chia sẻ của Snyder thì đây là một trong những căn nhà đặc biệt ở khu ổ chuột Kibera này. Tại vì hầu hết những ngôi nhà ở đây đều chỉ có một phòng duy nhất, còn căn nhà này có 2 phòng. Khoai đang quay cái phòng ngủ ở trong thì mọi người sẽ nhìn thấy cái phòng ngủ cũng không rộng đâu, chỉ đủ để một cái nệm ngủ và một số đồ để ở cuối giường thôi. Mọi sinh hoạt của cả gia đình tập trung hoàn toàn ở cái khu vực phòng khách này. Ở đây thì có cả bếp ga, có cả kệ chén bát, có cả những cái thùng phi để mà chứa nước. Hôm nay thì Snyder đem tới một cái con cá rô phi đã được làm sạch sơ sơ. Thì chúng ta sẽ chế biến món ăn từ con cá này. Tối nay Khoa sẽ ở lại đây ăn tối chung với mọi người. This is how we survive Yeah. in a small place. Yeah. Tilapia. Tilapia Yeah. fish. Cá rô phi á mọi người. Và một con cá rô phi lớn cho bữa tối ngày hôm nay. Mọi người sẽ rửa ở đây luôn. So, simimu niwekee supu. Kwenda kutoka hapa Sawa. wewe kuja kule nyanya. Anh đã anh về trước rồi.
chúng ta sẽ có dầu ăn bên kia và cá bên đây. Sau khi rửa sạch bằng nước thì sẽ được chiên trên bếp bên đó. This knife of yours, oh. Con dao lục với cắt không được. Never cook a channel cook can. Not safe anymore. Giống ở Việt Nam mình mài vô cái đít tô, thì ở đây thì người ta sẽ mài vô cái con dao còn lại để cho nó bén hơn. Wow. Rồi. Okay. It's better. Yeah. Chỉ muối thôi. Just only salt. Yeah. Căn nhà này là được gọi là thuộc diện căn nhà rộng trong cái khu Kibera này mọi người. Tại vì nó cũng có một khoảng sân nhỏ, cũng có một cái phòng khách ở đây và có một cái phòng ngủ ở phía sau. Bề ngang khoảng 2m, 2m2, rồi chiều dài sâu vô cỡ 4m, 5m là khoảng 10m vuông. Ở đây mọi người cũng sẽ có điện, mà điện ở đây là điện của chợ đen đó mọi người, có nghĩa là có những người ta kéo điện từ nhà nước xong người ta sẽ chia điện lại cho những người xung quanh xài, và mình sẽ câu lên như vậy. Theo luật là không được quyền làm như vậy, tại vì nó sẽ nguy hiểm cháy nổ, nhưng mà vì mức sống ở đây không có cao nên bà con phải kéo điện theo kiểu đó. Electricity, it is 300. 300. 300. A month. That, yeah, a month. Yeah, just for lighting and TV or Yeah, anything. you can use anything. That's why, like, even free, like, because it is not the legal one. So here in Kibera, we still, Yeah. we steal the electricity. So there's some cartels here. They steal, then they supply to each and every person. So at the end of the month, they will come for you. Yeah. So they will collect that fee because they stole for you. Yeah. Yeah. How much people spend one day per day? How much? It depends. Yeah. It depends with what you are doing. Some will earn 300, some will earn 200, some 100. She will come back at the house. When she comes back, there is no unga, there is no some they don't even have the gas. They use stove. So when this person comes in the house, there is no unga, there is no maybe kerosene, like everything is not in the house. She will use that 300 to buy everything. So even for that person to save, it's very difficult. Yes. Very difficult for that person to even save at least 20 shillings a day. It is very difficult. Và vì không gian bếp hôm nay của chúng ta hơi nhỏ, cho nên là Khoai cũng không có phụ hay tham gia được nhiều trong cái việc nấu ăn ở đây. Khoai chỉ ngồi ngoài quay phim, với lại lâu lâu bật đèn cho mấy bạn ở đây nấu dễ hơn thôi. Con dao rất là bén và bạn không cần thớt, bạn sẽ cầm cái trái cà chua trên tay và cắt thôi. Và cái này cũng cần phải có kỹ thuật nha mọi người. Nếu như cỡ như mình mà không quen mà dao bén như vậy cắt thì rất dễ đứt tay. Bên đây thì bạn đang lặt cải keo, ở đây người ta gọi là cải keo, dùng để làm một cái món rau xào rất phổ biến. So we have to wash them. Dạ. Vì ở đây mọi người dùng cái muỗng để mà chở cá này sẽ hơi khó hơn. Ở Việt Nam mình thì hay xài cái sạn nó bằng á, dễ chở cá hơn bên này. You want to drink milk? Milk. Milk? This Yeah. for you. Yeah, for you all. Cá thơm á mọi người, Khoai đã nghe được mùi cá chiên rất thơm. Wow, smells so good. Yeah, that's our fish. Yeah. Where are your teeth? Where? Omena tunapikia wapi? Trời ơi, nó cứng quá vậy, rồi không ra. Itabidi umeenda kwa mama jigani. Cá đã chiên xong rồi mọi người, món này là món đơn giản nhất.
đâm nhuyễn tỏi ra nè. Wow. Và ớt chuông sẽ được cắt mỏng ra. Cá khô đối với mọi người vì sao phải trụng nước sôi? Vì cá khô được phơi trên đường là mọi người nói ở đây là nó sẽ có bụi bặm nè, ruồi bu nè, nó sẽ dơ, nên muốn ăn là phải trụng qua nước sôi. Và trụng xong thì sẽ vớt ra lại, sau đó mới chế biến thành món ăn. Như vậy thì nó sẽ an toàn, giống cá cơm phơi khô ở Việt Nam mình quá ha. Nhìn cái hình dạng rồi cái cách mà người ta làm cá khô cũng giống. Sau khi mà hành tỏi được phi thơm với lại ớt chuông thì chúng ta sẽ bỏ một nguyên liệu rất quen thuộc mà tập trước mọi người đã nhìn thấy. Đó chính là cà chua. Đây là cái bộ 4 nguyên liệu mà đi chung với nhau rất phổ biến ở Kenya. Món bò mà kho bò xào hôm qua đó thì cũng giống những cái nguyên liệu như vậy. Cũng là cà chua, hành tím, tỏi và ớt chuông. Bỏ một xíu muối vô nè. Gia vị cũng nêm nếm đơn giản. Rồi để nắp lại. I am facing all because of you. You are the reason why I lift my hand, why I lift my voice, why I sing to you. Rồi, cái gói gia vị bò hầm thần thánh sẽ được bỏ vô trong đây. Hầu như Today, ai you've seen the chef? Yeah. Yeah. The another chef. Today I'm just instructing. This is somebody's house. You know when you go to someone's house, Yeah. you respect their house. Yes. I can't just come to this place and just cooking and the wife is in this house. Yes. That is our culture. Phần sốt cà chua và ớt chuông đã được nấu xong. Bạn sẽ bỏ thêm xíu ngò, rồi sau đó chế lên trên phần cá chiên ban đầu. Món này quen với người Việt Nam mình ghê. Và cũng tương tự như bữa ăn ngày hôm trước thì chúng ta cần có một món rau xào. Hôm nay mình sẽ xào cải keo, cắt nhuyễn chung với lại hành tím, nêm thêm xíu muối. Ở đây mọi người không có xài nước rửa chén mà mọi người sẽ xài cái cục xà bông cục giống như vậy nè. Rồi chà vô cái đồ rửa chén rồi rửa thôi. Và cái chỗ nấu ăn này cũng sẽ là cái nơi mà mọi người rửa chén, rửa nồi. Đơn giản là lấy cái thùng nước xong rồi chế vô cái thau và rửa, sau đó là lấy cái thùng nước đó lại rửa lại. Khi mà ngồi nói chuyện á thì Khoai biết á là bình thường ở đây vợ của Samo chỉ nấu một món ăn duy nhất cho một ngày thôi. Mà ngày hôm nay là vì Khoai là khách cho nên là mọi người sẽ nấu nhiều món ăn hơn bình thường. Đó là lý do mà chỉ có một cái chảo trong cái nhà này. Và sau khi làm món ăn này xong, muốn làm món khác thì mọi người sẽ phải rửa chảo. Chỉ cần một cái thau nhỏ và một chút nước và xà bông cục thì chúng ta đã rửa xong chảo rồi. Giờ mình sẽ dùng cái chảo này để mà nấu tiếp món ăn tiếp theo. Alafu imagine uko church. In Việt Nam we have a fish like this. We call it cá cơm. Yeah, cá cơm. Then rice. Right. It's a rice fish. Yeah. Wow, bây giờ cái mùi nó thơm lắm mọi người. Mùi cá cơm chiên lên đó. Ở Việt Nam mình thì sẽ bỏ thêm xíu đường, hoặc là có người bỏ thêm xíu nước mắm thành cá cơm ngào, cũng ngon. Một xíu hành tím vô khi mà cá cơm bắt đầu giòn rồi. Wow, thơm quá, tự nhiên thèm cá cơm kho quẹt ở Việt Nam quá. Cái mùi cá cơm chiên lên thơm phức hả mọi người. Ở Việt Nam mình ha, mà bỏ thêm xíu đường, xíu nước mắm,
Xong rồi làm cá cơm ngào mà nó giòn giòn ngọt ngọt ăn, trời ơi, tự nhiên nghĩ tới cái thèm. Lâu lắm rồi chưa được ăn lại nước mắm nên thèm nước mắm quá chừng luôn á. Ở đây mới có vài ngày mà hầu như là Khoai cũng dự đoán được những thành phần trong mấy món ăn truyền thống ở mâm cơm gia đình của người Kenya. Lúc nào cà chua vẫn là quan trọng nhất, rồi rau ngò và muối, những loại gia vị cơ bản. Hèn chi đi ra ngoài chợ của người dân ở đây á, Khoai toàn thấy người ta bán cà chua. Bạn sẽ dầm cái cà chua cho nó nhuyễn ra luôn, và nó sẽ thấm đậm cái nước sốt cà chua. Thật ra khi mà nấu lâu á, cái cà chua nó bay hơi bớt thì nó sẽ khô lại và nó sẽ ráo lại. Và trong chảo chúng ta, con cá khô nó cũng sẽ kẹo lại luôn. Nhìn hấp dẫn đó mọi người. Ngon quá. Và tiếp theo đây sẽ là một tiết mục hoành tráng nhất cho bữa ăn ngày hôm nay. Một món ăn mà Khoai trông đợi, tại vì đây là món ăn kiểu giống như cung cấp tinh bột chính của người dân Kenya mà mấy hôm nay chưa có quay được cách làm. Chúng ta sẽ cần phải có nước sôi ở trong nồi. Thiệt ra là có thể nấu bình thường, nhưng mà tại vì nấu bình thường hao ga quá cho nên lấy bếp điện nấu nước sôi lên trước. Món tiếp theo và món cuối cùng của chúng ta chắc chắn là ugali rồi. Ugali là một loại bánh làm từ bột bắp. Không phải là tinh bột bắp mà ở Việt Nam mình hay xài để làm sệt cái nước sốt đâu. Mà ở đây là bắp xay nhuyễn còn giữ nguyên cả cám, đổ thẳng vô trong nước đang sôi như vậy. Nhìn làm nhớ tới món mèn mén ở Việt Nam. Xong rồi bạn sẽ lấy muỗng nè, bạn quậy cho tới khi bột bắp nó nở ra, rồi nó giã lại là chúng ta có thể ăn được rồi. Bạn lấy cái muỗng, bạn quậy dàn đều của bột bắp cho nó che bớt luôn, và bắt đầu nó sôi trào lên, rồi lại đảo. Khoai để ý thì thấy á, quá trình mà nấu ugali lúc nào lửa cũng lớn hết trơn, và nước nó sẽ sôi và nó sẽ khiến cho bột bắp nở ra và nó quẹo lại. Và khi hỗn hợp ugali của chúng ta càng ngày càng khô, càng quẹo, càng dẻo á, thì nó sẽ càng dễ khét với cái kiểu mà lửa lớn như vậy. Nên là cái người nấu phải tập trung cao độ. Rồi nó hơi đặc thì bạn sẽ bỏ tiếp bột bắp vô nữa. Mọi người có thấy những cái bột bắp nó vẫn còn hơi hột lớn lớn không? Rồi mình quậy tiếp. Và bây giờ nó đặt lại giống như là một cái loại xôi hoặc là nếp vậy ha. Bạn sẽ chở đều cho nó đừng bị khét mọi người. Điều quan trọng là cái món này rất dễ khét, tại vì mọi người sẽ nhìn thấy lửa nè, lửa rất lớn ở dưới. Và cái nồi thì nó đã bắt đầu khô rồi, nó không có còn nhiều nước nữa. Bạn này bạn không có đậy nắp gì luôn, cứ mở nắp như vậy rồi cứ đảo đều. Ôi, bây giờ bắt đầu bạn tạo hình thành một cái cục tròn tròn đẹp thiệt á. Chắc là sắp được ăn rồi. Lấy cái dĩa, có nghĩa là ugali của chúng ta gần chín rồi. Úp lên. Cuối cùng mình cũng có đậy nắp. Nhưng mà đậy nắp một chút xíu thôi, xong rồi mở ra. Và wow. Cuối cùng thì ugali đã hoàn thành. Trắng bóc, không khét miếng xíu nào, và vẫn còn đang rất nóng hổi. Bạn nói là dẹp cái khăn ra, nhìn dơ quá. Since we don't have the table, we will just five of us. Someone won't join? Vợ của Samoa chuẩn bị một cái thau nước ấm nóng. Đố mọi người thau nước này để làm gì? Đó là thau nước để chúng ta có thể rửa tay trước khi ăn. Mình sẽ rửa sạch sẽ tay, vì ngày hôm nay chúng ta sẽ ăn trực tiếp bằng tay. Bây giờ mà bạn sẽ chia phần ăn ra. Mỗi dĩa sẽ có một ít cái rau xào nè. Giờ mình sẽ ăn ở trên mặt đất luôn, tại vì ở đây không có bàn ăn mọi người. Chia đều ra. Chúng ta có 5 dĩa. 5 dĩa cho 5 người. Pussy. Wow, cá chiên sốt cà mọi người. See this pussy. Con mèo đang thèm thịt cá lắm rồi. Wow. Cũng lâu lắm rồi thì vợ của Samoa mới nấu một cái bữa ăn nhiều món ăn như vậy. Hôm nay chúng ta có tới
3 món ăn cùng với lại ugali. Hello, hi. How do you know it as? Chủ nhà đã về đến nhà mọi người. Oh, right on Inside. time. Yeah. Wow. Wow, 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 wow. À, mình rửa tay mọi người, đây là nước nóng. Chúng ta sẽ ăn bằng tay cho nên phải rửa tay sạch sẽ. Như hồi nãy Khoai có nói là chúng ta chỉ có 5 phần đồ ăn thôi. Và bây giờ thì có tới 7 người. Nhưng mà bạn chủ nhà bạn cho Khoai với lại Su 2 đứa 2 dĩa đồ ăn lớn nhất luôn. Sao có ăn bự chán vậy? It's so big for me. Too much. Too much, it's so big. Yeah, you need mini one. We can share. It's too big. Yeah, it's so much. So let's share with you. Yeah, okay. Share with you. So we will be picking a piece. Yeah, mình sẽ cắt nhỏ cái ugali ra thành từng miếng nhỏ dễ ăn. Mọi người nhìn thấy giống bánh bò bông bên mình ghê. Wow. Giờ thì mời cả nhà mình ăn cơm thôi. It's you. We eat together. Yeah. Thank you. Khoai với Su sẽ ăn chung cái dĩa bự này. Xong rồi mọi người sẽ cùng nhau ngồi ăn chung. Hơi chật cho nên là sẽ phải chịu khó. Yeah. Yeah. Nè, nắm lại trong tay giống như vậy. Like this. Yeah. Wow, nóng mọi người ơi, nóng hổi à. Sau đó rồi nó thành giống như một cái cơm nắm. Rồi mình sẽ kẹp vô một xíu cá khô đi. The right way. Like this. You can decide to mix it with the burger. Mix together and eat. Put a hole. You should put a hole. Mình sẽ ăn trước cá khô đi. Cá khô thơm mọi người ơi. Có thêm cái mùi của cà chua nữa. You do like I love this fish. fish. It's so good. Yeah. So Yeah. if you want, you put a hole like this. Anh nó là để cái ngón tay vô cho nó thành cái lõm. Xong đó là mình bỏ đồ ăn vô trong cái lõm đó. Yeah. Now So this one. I know that's way to eat in Kenya. Yeah. No, So you know this the one, ways. It's make like a spoon. So you Yeah. can collect many things like Ah. you see. Okay, thank you so much. Yeah. So you should do that. Make a hole. Mình sẽ lấy cái ugali này. The real hole. Do thành hình tròn mọi người. Do thành hình tròn trước. Rồi mình lấy ngón tay mình ấn vô cho nó hơi lỡ một chút. Rồi sau đó mình sẽ lấy đồ ăn vô trong lỗ này. Nó sẽ rất là dễ dàng để dính đồ ăn. Và sau đó chúng ta sẽ ăn. Make the hole. Yeah. Yummy. Tới lượt em. Nó bản chứ. Cô con Su xấu vậy. Nói tuần vậy. Nó hơi ít tới em nên nó không đủ. Hả? Ngon không? Ngon ha. Ugali thì dẻo dẻo, thơm mùi bắp. Sau mình sẽ ăn với cá chiên. Hoặc là có thể trộn tất cả các đồ ăn lại với nhau rồi ăn một lúc. Ôi miếng thịt bự quá, lấy một ít thôi. Xong thêm một xíu rau xào. Mời mọi người ăn cá chiên với rau xào với khoai nha. Cái cải keo xào nó sẽ hơi đắng đắng nhẹ, thơm mùi tỏi phi, hành tím phi. Ăn chung với cá chiên rất là hợp luôn. Ngon mọi người. Một cái bữa ăn rất là đơn giản và thiếu thốn thiết bị mà Khoai thấy rất là ngon. Yeah, for me this is ngon Yeah. that I don't want to talk. It is ngon. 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 This very ngon. Yes, correct. Yeah. Very very ngon. Yeah, rất ngon. It is ngonging. Jana, how is it? Ngon. Say Ngon. ngon. It sound. How is it? Ngon. Mọi người hãy nhìn thấy những cái dĩa ở đây. Ai ăn cũng sẽ sạch bóng luôn. Và dĩa của Khoai với Su cũng sắp sạch bóng. Yeah, my plate is clean. The plate is Very clean. Well done. It is not clean. You should take this a bit, then you. Ok. Yeah. Dạ. Phải nói là chưa có sạch lắm, phải chà cho nó sạch bóng luôn.
nguyên tắc. Đến nhà là phải ăn hết đồ ăn. Yeah. Sorry. Sao mà đưa cho cái cô giám thị kiểm tra coi sạch chưa thôi. Wow. Xuồng ngon quá vậy. Yeah, can you help me check this clean? Yeah. Very clean now. Yeah. Or you want to go? You want to go like this? No. Say while looking the camera. The juices, look the camera. Hello. The juices. Hello. Sasa. Ngon ngon. The juices. No quá, no quá. The food is No. ngong. Ngon. Now I'm na. No, yeah. Giờ thì Khoai đang đi bộ để mà về lại nhà. Một cái bữa ăn tối rất là ngon. Mọi người có thể nhìn thấy hình ảnh mà mình bóc tay ăn á, có thể là nó không phù hợp với lại cái cách ăn của người Việt Nam mình, nhưng mà thật lòng mà nói thì đồ ăn rất ngon và mọi người ở đây rất dễ thương, và một trải nghiệm thú vị và không dễ gì có được ở châu Phi. Và bây giờ thì Khoai thấy trước mặt Khoai đang có rất là nhiều người đi bộ, và ngày mai Khoai sẽ có một ngày thú vị ở nơi này nữa. Khoai cũng sẽ chưa bật mí trước đâu, hy vọng là ngày mai sẽ có nhiều điều hay ho để mà chia sẻ với mọi người. Giờ thì Khoai sẽ về nhà đây. Hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau. Nhớ bấm đăng ký, nhớ bấm like ủng hộ Khoai nha, và nhớ để lại bình luận nếu mà thấy cái điều gì mà chưa hay á. Và cảm ơn mọi người. Mình là Khoai lang thang. Hẹn gặp lại.